mình hộp cái xì ọt đằng cái ái. Này. Anh chắn đằng bên mặt thôi. Mà phần đằng lấy em đi. Có được có cầu. Very good. It's very delicious. Em cái cam cái viên nhảy đi một bạn. Baby smiling. Ha, laughing. Laugh to me. Let's cooking food with me. This is my food in the evening time. Yes, pig skin, vegetable, noodle, big noodle, jello noodle in Asia food. You can see. Mình đã ơi. Cái đá thục không? Cái đá thục không? Tôm này gặp tôm. Bên cuốn có nằm chậm đậm. Mấy con ăn ngào vậy? Nhất. Anh em lọt đắp rồi. Bầu đấy. Good smell. Mà nó ơi, wow. Ê, nó chắc đạn. Nó cả đá rồi. Fried vegetable with pork. Look like delicious. Really delicious. Ốc lớn nhỉ? Nó lên khôi khổ.
Rồi. Cái lồng phải làm cái lồng. Ini ano gì? Bal. So. Add noodle. Add noodle. Yellow noodle. Amazing. Smelling good. Rất là lạnh vừa. Ông đấy mình lại cái thằng mình nãy cô lại cái nấu nhỉ? Mà cái chợ thì thằng một chút gì ấy, cái mà hài. Đây đã bị cloud đây. Vì ông này ơi vì Cream. Mệt. cream of your sạch như thay vì ở cái sạch. Sao đây nè. Như đây cực kỳ chắc thành gì đó. Chút qua nhỉ? Ăn chân bên này. Mà tô kho tha thì anh cho bạn thì Rồi. Garlic leaf. Từ đây tôi nhận như con kia hộp cái thì hộp như vậy lăn đã có mình sao rồi chết à? Bạn nữa. Anh cái tần lón này. Rosa? Rosa. I'm smooth ở cái gì? Carefully. Lăn cái nấm ăn dài cái lăn tịch tịch ở mày. Tôi cho lại. Chạy anh khai thế. Ăn được chưa? Ăn được chưa? Nó câu này nặng ba này. Em ăn này. Biết xí rồi. Cái này nó là biết rồi. Càng chạm phi rồi. Ông nhận gì ạ? Nắng, nóng này.
hộp cái xì ọt đồng cái ảnh Này. chắn nó bên mặt thôi Mà phần đằng ấy em đi. Có được có cầu Very good. It's very delicious. em cái ca cái nhảy thì vẫn cháu mình buông cho tỉ Nâng này, thực tế bình thường. thì vui còn sao rồi nơi nông hộp chứ mệt mang cái hộp của bạn này Ôi tôi cứ cho cái vào này. Okay, already, okay, ready rồi lại.